chào, và mình mời các bạn đón nghe tập 3, Vitamin B12, cho người ăn chay, chủ đề quan trọng về việc bổ sung vitamin B12. Daily Life Podcast, Anthony L. Bổ sung B12, tổng quan về các lựa chọn. Hãy tưởng tượng cơ thể bạn như một động cơ được tinh chỉnh. Vitamin B12 là một thành phần thiết yếu buji, đánh lửa các quá trình trao đổi chất, duy trì hoạt động của hệ thần kinh và đảm bảo sản xuất hồng cầu khỏe mạnh. Như đã thảo luận trong các chương trước, thiếu hụt B12 có thể dẫn đến một loạt các vấn đề, từ mệt mỏi và suy nhược đến tổn thương thần kinh. Nhưng nếu bạn phát hiện ra mình cần nhiều B12 hơn thì sao? Đó chính là lúc việc bổ sung vitamin B12 phát huy tác dụng. Thế giới thực phẩm bổ sung B12 có vẻ phức tạp, với nhiều dạng khác nhau mang lại những lợi ích khác nhau. Chương này sẽ đóng vai trò hướng dẫn bạn, giúp bạn định hướng trong việc bổ sung vitamin B12 và cung cấp cho bạn kiến thức để đưa ra quyết định sáng suốt. Việc lựa chọn thực phẩm bổ sung B12 phù hợp không đơn giản như việc cầm ngay lọ đầu tiên bạn nhìn thấy. Dạng B12, còn được gọi là cobalamin, rất quan trọng. Các dạng khác nhau được cơ thể hấp thụ và sử dụng khác nhau, và việc hiểu rõ những sắc thái này là chìa khóa để tối ưu hóa chiến lược bổ sung của bạn. Các dạng bổ sung vitamin B12. Thực phẩm bổ sung vitamin B12 thường có 4 dạng chính: cyanocobalamin, methylcobalamin, adenosocobalamin và hydroxycobalamin. Mỗi dạng có cấu trúc hóa học hơi khác nhau, ảnh hưởng đến độ ổn định, khả năng hấp thụ và sử dụng của nó trong cơ thể. Cyanocobalamin, dạng phổ biến nhất. Cyanocobalamin là dạng vitamin B12 phổ biến nhất và được kê đơn thường xuyên nhất. Đây là dạng tổng hợp, nghĩa là được sản xuất trong phòng thí nghiệm, được biết đến với độ ổn định và chi phí tương đối thấp. Khi cyanocobalamin đi vào cơ thể, nó cần được chuyển đổi thành methylcobalamin và adenosocobalamin, hai dạng hoạt động của vitamin B12 được sử dụng trong quá trình chuyển hóa ở người. Gan loại bỏ phân tử cyanua, với lượng rất nhỏ không gây hại, và gắn vào một nhóm methyl hoặc adenoso. Quá trình chuyển đổi này rất quan trọng để cyanocobalamin có hiệu quả. Dạng này đã tồn tại từ lâu và các nghiên cứu sâu rộng đã chứng minh hiệu quả của nó trong điều trị tình trạng thiếu vitamin B12. Bạn có biết, từ cyano trong cyanocobalamin ám chỉ phân tử cyanua gắn với cobalamin. Đừng lo lắng, lượng cyanua cực kỳ nhỏ và được cơ thể giải độc nhanh chóng. Cyanocobalamin là một lựa chọn tốt, giá cả phải chăng cho hầu hết mọi người, đặc biệt là những người không bị thiếu hụt các enzyme cần thiết để chuyển hóa nó thành dạng hoạt động. Cyanocobalamin được coi là dạng cửa ngõ của B12. Nó giống như một thành phần thô mà cơ thể bạn chuyển hóa thành một thứ gì đó hữu ích hơn. Đối với nhiều người, quá trình này diễn ra suôn sẻ. Tuy nhiên, những người có một số biến thể di truyền hoặc tình trạng sức khỏe nhất định có thể gặp khó khăn trong quá trình chuyển đổi này. Methylcobalamin, dạng hoạt động, được ủng hộ. Methylcobalamin là một dạng hoạt động có sẵn trong tự nhiên của B12. Điều này có nghĩa là nó đã ở dạng mà cơ thể sử dụng, đặc biệt là cho các phản ứng xảy ra trong tế bào chất của tế bào. Nó tham gia trực tiếp vào các quá trình methyl hóa, rất cần thiết cho quá trình tổng hợp DNA, chức năng thần kinh và giải độc. Vì là dạng tiền methyl hóa, nhiều người tin rằng nó dễ dàng được cơ thể hấp thụ hơn. Methylcobalamin thường được quảng cáo là vượt trội hơn cyanocobalamin, với những người ủng hộ cho rằng nó hấp thụ và sử dụng tốt hơn. Nó đặc biệt phổ biến đối với những người muốn hỗ trợ sức khỏe thần kinh và mức năng lượng. Bạn có biết, từ cyano trong cyanocobalamin ám chỉ phân tử cyanua gắn với cobalamin. Đừng lo lắng, lượng cyanua cực kỳ nhỏ và được cơ thể giải độc nhanh chóng. Cyanocobalamin là một lựa chọn tốt, giá cả phải chăng cho hầu hết mọi người, đặc biệt là những người không bị thiếu hụt các enzyme cần thiết để chuyển hóa nó thành dạng hoạt động. Cyanocobalamin được coi là dạng cửa ngõ của B12. Nó giống như một thành phần thô mà cơ thể bạn chuyển hóa thành một thứ gì đó hữu ích hơn. Đối với nhiều người, quá trình này diễn ra suôn sẻ. Tuy nhiên, những người có một số biến thể di truyền hoặc tình trạng sức khỏe nhất định có thể gặp khó khăn trong quá trình chuyển đổi này. Methylcobalamin, dạng hoạt động, được ủng hộ. Methylcobalamin là một dạng hoạt động có sẵn trong tự nhiên của B12. Điều này có nghĩa là nó đã ở dạng mà cơ thể sử dụng, đặc biệt là cho các phản ứng xảy ra trong tế bào chất của tế bào. Nó tham gia trực tiếp vào các quá trình methyl hóa,
rất cần thiết cho quá trình tổng hợp DNA, chức năng thần kinh và giải độc. Vì là dạng tiền metal hóa, nhiều người tin rằng nó dễ dàng được cơ thể hấp thụ hơn. Methylcobalamin thường được quảng cáo là vượt trội hơn cyanocobalamin, với những người ủng hộ cho rằng nó hấp thụ và sử dụng tốt hơn. Nó đặc biệt phổ biến đối với những người muốn hỗ trợ sức khỏe thần kinh và mức năng lượng. Hãy coi methylcobalamin như một thành phần sẵn sàng sử dụng trong nhà bếp trao đổi chất của cơ thể. Nó bỏ qua bước chuyển đổi cần thiết của cyanocobalamin, có khả năng giúp quá trình này diễn ra nhanh hơn và hiệu quả hơn đối với một số người. Bạn có biết, methylcobalamin được tìm thấy tự nhiên trong các thực phẩm như thịt, trứng và các sản phẩm từ sữa có chứa vitamin B12. Nó cũng được sản xuất bởi vi khuẩn đường ruột. Mặc dù một số nghiên cứu cho thấy methylcobalamin có lợi thế trong các trường hợp cụ thể, chẳng hạn như hỗ trợ tái tạo thần kinh, nhưng bằng chứng khoa học tổng thể so sánh hiệu quả của nó với cyanocobalamin vẫn còn chưa thống nhất. Một số người cho biết cảm thấy sự khác biệt đáng chú ý khi chuyển sang methylcobalamin, trong khi những người khác không thấy thay đổi gì. Một số nghiên cứu chỉ ra rằng methylcobalamin hiệu quả hơn trong việc giải độc cyanua ở người hút thuốc, và nó có thể có một số lợi ích trong các rối loạn thần kinh. Adenosocobalamin, bậc thầy của ti thể adenosocobalamin là dạng hoạt động chính khác của B12 được tìm thấy trong các mô của con người. Không giống như methylcobalamin, hoạt động chủ yếu trong tế bào chất, adenosocobalamin là dạng B12 chính được tìm thấy bên trong ti thể nhà máy điện của tế bào. Nó đóng vai trò quan trọng trong việc chuyển đổi methylmalonyl-CoA thành succinyl-CoA, một bước quan trọng trong quá trình sản xuất năng lượng từ chất béo và protein. Điều này làm cho nó trở nên thiết yếu trong việc duy trì năng lượng tế bào và chức năng trao đổi chất tổng thể. Adenosocobalamin có thể được coi là nhiên liệu cho động cơ tế bào của bạn. Thiếu nó, những động cơ đó có thể bị giật và chết máy, dẫn đến mệt mỏi và giảm hiệu suất. Nồng độ adenosocobalamin thấp có thể đóng vai trò trong việc tăng tích trữ chất béo vì nó ngăn cản quá trình chuyển hóa một số chất béo. Bạn có biết, adenosocobalamin đặc biệt quan trọng đối với những người bị mệt mỏi, suy nhược hoặc các triệu chứng khác liên quan đến suy giảm chức năng ti thể. Mặc dù adenosocobalamin rất cần thiết cho sức khỏe ti thể, nhưng nó ít được sử dụng dưới dạng thực phẩm bổ sung độc lập. Nó thường được kết hợp với methylcobalamin trong các công thức phức hợp vitamin B12, nhằm mục đích cung cấp một phương pháp toàn diện hơn để bổ sung vitamin B12. Hydroxycobalamin, lựa chọn giải phóng chậm. Hydroxycobalamin là một dạng vitamin B12 tự nhiên, thường được tìm thấy trong thực phẩm và được sản xuất bởi vi khuẩn. Nó có ái lực cao trong việc liên kết với các protein vận chuyển trong máu, có nghĩa là nó tồn tại trong cơ thể lâu hơn cyanocobalamin. Do ái lực liên kết mạnh, nó thường được sử dụng để điều trị ngộ độc cyanua vì nó liên kết chặt chẽ với cyanua và loại bỏ nó ra khỏi cơ thể. Hydroxycobalamin thường được tiêm, cho phép giải phóng vitamin B12 liên tục theo thời gian. Điều này đặc biệt có lợi cho những người gặp vấn đề về hấp thụ hoặc những người thích dùng liều ít thường xuyên hơn. Hãy cân nhắc hydroxycobalamin như một phiên bản giải phóng chậm của vitamin B12. Nó giống như một viên nang giải phóng chậm, cung cấp vitamin B12 cho cơ thể bạn một cách từ từ trong thời gian dài. Bạn có biết, hydroxycobalamin thường được sử dụng để điều trị tình trạng thiếu vitamin B12 do thiếu máu ác tính, một tình trạng mà cơ thể không thể hấp thụ vitamin B12 từ thực phẩm. Nghiên cứu cho thấy hydroxycobalamin có thể hiệu quả hơn cyanocobalamin trong việc tăng nhanh nồng độ vitamin B12 và duy trì chúng trong thời gian dài. Nó cũng được coi là một lựa chọn tốt cho những người nhạy cảm hoặc dị ứng với các dạng vitamin B12 khác. Tỷ lệ hấp thụ và sinh khả dụng. Tỷ lệ hấp thu và sinh khả dụng của thực phẩm bổ sung vitamin B12 bị ảnh hưởng bởi một số yếu tố, bao gồm dạng vitamin B12, liều lượng, sức khỏe tiêu hóa của từng cá nhân và sự hiện diện của yếu tố nội tại. Yếu tố nội tại, một protein được sản xuất trong dạ dày, rất cần thiết cho sự hấp thụ vitamin B12 ở ruột non. Những người bị suy giảm sản xuất yếu tố nội tại, chẳng hạn như những người bị thiếu máu ác tính hoặc một số rối loạn tiêu hóa, có thể gặp khó khăn trong việc hấp thụ vitamin B12 từ thực phẩm bổ sung đường uống, bất kể dạng nào. Thực phẩm bổ sung vitamin B12 ngậm dưới lưỡi, tan dưới lưỡi, giúp loại bỏ yếu tố nội tại ở một mức độ nào đó bằng cách cho phép vitamin B12 được hấp thụ trực tiếp vào máu. Tuy nhiên, lượng vitamin B12 được hấp thụ qua đường này có thể khác nhau tùy thuộc vào từng cá nhân và công thức của thực phẩm bổ sung.
Tiêm vitamin B12 hoàn toàn bỏ qua hệ tiêu hóa, đảm bảo hấp thu 100%. Đây thường là đường dùng được ưu tiên cho những người bị thiếu hụt vitamin B12 nghiêm trọng hoặc gặp vấn đề về hấp thu. Một phương pháp cung cấp vitamin B12 mới bao gồm xịt mũi, cũng bỏ qua hệ tiêu hóa. Hiệu quả và lợi ích tiềm năng. Cả 4 dạng vitamin B12, cyanocobalamin, methylcobalamin, adenosocobalamin và hydroxycobalamin có thể hiệu quả trong điều trị thiếu hụt vitamin B12. Tuy nhiên, dạng tối ưu có thể khác nhau tùy thuộc vào từng cá nhân và nhu cầu cụ thể của họ. Cyanocobalamin là một lựa chọn đáng tin cậy và tiết kiệm chi phí cho hầu hết mọi người. Methylcobalamin và adenosocobalamin có thể mang lại lợi ích cho những người có một số yếu tố di truyền hoặc tình trạng sức khỏe nhất định. Hydroxycobalamin là một lựa chọn giải phóng kéo dài cho những người gặp vấn đề về hấp thụ hoặc những người muốn dùng liều ít thường xuyên hơn. Cuối cùng, và cách tốt nhất để xác định dạng vitamin B12 nào phù hợp với bạn, nên tham khảo ý kiến chuyên gia chăm sóc sức khỏe, người có thể đánh giá nhu cầu cá nhân của bạn và đề xuất chiến lược bổ sung phù hợp nhất. Lợi ích tiềm năng của việc bổ sung vitamin B12 không chỉ đơn thuần là điều chỉnh sự thiếu hụt. Nồng độ vitamin B12 đầy đủ, rất cần thiết cho chức năng thần kinh, sản xuất hồng cầu, tổng hợp DNA, chuyển hóa năng lượng, chức năng nhận thức, điều hòa tâm trạng. Mặc dù việc bổ sung vitamin B12 thường được coi là an toàn, nhưng điều quan trọng là phải lưu ý các tác dụng phụ tiềm ẩn, chẳng hạn như khó chịu đường tiêu hóa nhẹ hoặc phản ứng dị ứng. Liều cao vitamin B12 cũng có thể tương tác với một số loại thuốc. Luôn tham khảo ý kiến chuyên gia chăm sóc sức khỏe trước khi bắt đầu bất kỳ chế độ bổ sung mới nào. Việc lựa chọn đúng loại thực phẩm bổ sung vitamin B12 có thể thay đổi hoàn toàn sức khỏe và tinh thần của bạn. Bằng cách hiểu các dạng vitamin B12 khác nhau và các đặc tính độc đáo của chúng, bạn có thể đưa ra quyết định sáng suốt, hỗ trợ nhu cầu cá nhân và tối ưu hóa kết quả sức khỏe. Trong chương tiếp theo, chúng ta sẽ khám phá các nguồn vitamin B12 trong chế độ ăn uống và cách kết hợp chúng vào chế độ ăn uống của bạn để cải thiện hơn nữa tình trạng vitamin B12. Cyanocobalamin, thực phẩm bổ sung vitamin B12 thiết yếu. Hãy tưởng tượng một loại vitamin thiết yếu đến mức sự thiếu hụt có thể gây ra một loạt các tình trạng nghiêm trọng về thần kinh và huyết học. Đó chính là vitamin B12, và cyanocobalamin là dạng bổ sung phổ biến nhất và có lẽ là đáng tin cậy nhất. Trong các chương trước, chúng ta đã tìm hiểu về vai trò quan trọng của B12 trong quá trình tổng hợp DNA, chức năng thần kinh và sự hình thành hồng cầu. Giờ đây, chúng ta sẽ đi sâu vào cyanocobalamin, vị anh hùng thầm lặng giúp hàng triệu người thu hẹp khoảng cách giữa nguy cơ thiếu hụt và sức khỏe tối ưu. Cyanocobalamin không có sẵn trong cơ thể. Nó là một dạng tổng hợp của B12, được tạo ra trong phòng thí nghiệm bằng cách cẩn thận gắn một phân tử cyanua vào cobalamin. Đừng để từ cyanua làm bạn lo lắng. Lượng vitamin này cực kỳ nhỏ và được chuyển đổi an toàn thành các dạng B12 khác có thể sử dụng được trong cơ thể. Hãy tưởng tượng nó giống như một chiếc xe tải chở một món hàng quý giá, cobalamin, chiếc xe tải có nhãn mác, nhưng chính món hàng mới thực sự quan trọng. Tại sao lại là cyanocobalamin? Tính ổn định và giá cả phải chăng? Vậy, tại sao không sử dụng dạng B12 tự nhiên? Câu trả lời nằm ở hai yếu tố quan trọng, độ ổn định và chi phí. Cyanocobalamin có độ ổn định đáng kể, nghĩa là nó vẫn giữ được độ ổn định trong quá trình sản xuất, bảo quản và thậm chí cả sau khi đi vào hệ tiêu hóa. Độ ổn định này đảm bảo bạn thực sự nhận được liều lượng vitamin B12 được ghi trên nhãn, một yếu tố quan trọng quyết định hiệu quả. Các dạng khác, chẳng hạn như methylcobalamin, có thể bị phân hủy dễ dàng hơn, khiến việc đảm bảo hiệu lực ổn định trở nên khó khăn hơn. Bạn có biết, nhiều loại thực phẩm bổ sung vitamin ban đầu có hiệu lực không ổn định, dẫn đến kết quả không thể đoán trước. Độ ổn định của cyanocobalamin đã tạo nên bước ngoặt, cho phép điều trị tình trạng thiếu hụt vitamin B12 một cách đáng tin cậy và hiệu quả. Hơn nữa, cyanocobalamin có chi phí sản xuất rẻ hơn đáng kể so với các dạng vitamin B12 khác, giúp nó dễ tiếp cận với nhiều đối tượng hơn. Khả năng chi trả này rất quan trọng, đặc biệt khi tình trạng thiếu hụt vitamin B12 có thể ảnh hưởng không cân xứng đến những người có nguồn lực hạn chế. Hãy tưởng tượng tác động sẽ thế nào nếu phương pháp điều trị hiệu quả nhất cũng là phương pháp tốn kém nhất, nhiều người cần sẽ bị bỏ lại phía sau. Do đó,
cyanocobalamin đóng một vai trò quan trọng trong sức khỏe cộng đồng. Quá trình chuyển hóa từ cyanocobalamin thành vitamin B12 có thể sử dụng. Sau khi được hấp thụ, cyanocobalamin không trực tiếp tham gia vào các quá trình sinh hóa của cơ thể. Trước tiên, nó cần được chuyển hóa thành các dạng hoạt động của B12, methylcobalamin và adenosocobalamin. Quá trình chuyển hóa này chủ yếu diễn ra ở gan. Về cơ bản, cơ thể loại bỏ phân tử cyanua và thay thế nó bằng một nhóm methyl để tạo thành methylcobalamin hoặc một nhóm adenoso để tạo thành adenosocobalamin. Những dạng mới này sau đó được sử dụng trong các con đường chuyển hóa khác nhau. Một số người lo lắng về lượng cyanua nhỏ được giải phóng trong quá trình chuyển hóa này. Tuy nhiên, cơ thể có thể dễ dàng giải độc lượng nhỏ này. Để dễ hình dung, lượng cyanua trong một loại thực phẩm bổ sung cyanocobalamin thông thường ít hơn nhiều so với lượng bạn có thể tìm thấy trong một số loại thực phẩm thông thường, chẳng hạn như hạnh nhân hoặc rau bina. Cơ thể có cơ chế tự nhiên để xử lý cyanua, chuyển hóa nó thành thiocyanate, sau đó được bài tiết qua nước tiểu. Liều lượng tạo ra chất độc. Paracelsus, một bác sĩ thời phục hưng, nhắc nhở chúng ta rằng ngay cả những chất có lợi cũng có thể gây hại nếu dùng quá liều. Bản thân quá trình chuyển hóa nói chung hiệu quả ở những người khỏe mạnh. Tuy nhiên, một số tình trạng nhất định, chẳng hạn như bệnh thận hoặc đột biến gen ảnh hưởng đến quá trình chuyển hóa B12, có thể cản trở quá trình này. Trong những trường hợp này, một số nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe có thể khuyến nghị sử dụng methylcobalamin trực tiếp. Hiệu quả của cyanocobalamin được chứng minh bằng nghiên cứu. Hiệu quả của cyanocobalamin trong điều trị thiếu hụt B12 đã được chứng minh rõ ràng và được hỗ trợ bởi một lượng lớn nghiên cứu. Nhiều thử nghiệm lâm sàng đã chứng minh rằng việc bổ sung cyanocobalamin làm tăng nồng độ B12 một cách hiệu quả, đảo ngược các triệu chứng thiếu hụt và cải thiện sức khỏe tổng thể. Từ điều trị thiếu máu ác tính đến giải quyết tình trạng thiếu hụt B12 do hạn chế chế độ ăn uống hoặc kém hấp thu, cyanocobalamin đã được chứng minh là một phương pháp điều trị đáng tin cậy. Hãy xem xét một nghiên cứu trong đó bệnh nhân bị thiếu máu ác tính được điều trị bằng tiêm cyanocobalamin hoặc giả dược. Nhóm dùng cyanocobalamin cho thấy sự cải thiện đáng kể về số lượng hồng cầu, chức năng thần kinh và sức khỏe tổng thể so với nhóm dùng giả dược. Các nghiên cứu như vậy đã nhiều lần khẳng định hiệu quả của cyanocobalamin. Bạn có biết, trước khi cyanocobalamin được phổ biến rộng rãi, thiếu máu ác tính thường là một căn bệnh gây tử vong. Việc phát hiện và tổng hợp vitamin B12, cùng với sự phát triển sau đó của các chất bổ sung cyanocobalamin, đã tạo nên một cuộc cách mạng trong việc điều trị tình trạng này. Hiệu quả vượt xa việc tiêm. Các chất bổ sung cyanocobalamin đường uống, đặc biệt là các chế phẩm liều cao, cũng có thể làm tăng nồng độ vitamin B12 một cách hiệu quả, ngay cả ở những người bị suy giảm hấp thu. Điều này là do một tỷ lệ nhỏ vitamin B12 có thể được hấp thụ thụ động qua niêm mạc ruột, bỏ qua nhu cầu về yếu tố nội tại, một loại protein thường cần thiết cho sự hấp thụ vitamin B12. Tranh cãi và cân nhắc. Mặc dù cyanocobalamin nhìn chung được coi là an toàn và hiệu quả, nhưng vẫn còn một số tranh cãi xoay quanh việc sử dụng nó so với các dạng vitamin B12 khác, đặc biệt là methylcobalamin. Một số người cho rằng methylcobalamin là dạng tự nhiên hơn và dễ sử dụng hơn, do đó vượt trội hơn cyanocobalamin. Mặc dù methylcobalamin có thể có những lợi thế về mặt lý thuyết trong một số trường hợp cụ thể, nhưng bằng chứng ủng hộ tính ưu việt tổng thể của nó còn hạn chế. Một lập luận cho rằng methylcobalamin phù hợp hơn với những người có một số đột biến gen nhất định, chẳng hạn như đột biến MTHFR, có thể ảnh hưởng đến quá trình methyl hóa. Methyl hóa là một quá trình sinh hóa quan trọng, và B12 đóng một vai trò trong đó. Giả thuyết cho rằng methylcobalamin, vốn đã bị methyl hóa, sẽ vượt qua được những trở ngại tiềm ẩn do các đột biến này gây ra. Tuy nhiên, điều quan trọng cần lưu ý là ý nghĩa lâm sàng của các đột biến MTHFR vẫn còn đang được tranh luận. Mặc dù những đột biến này có thể ảnh hưởng đến hoạt động của enzyme, nhưng chúng không phải lúc nào cũng chuyển thành các vấn đề sức khỏe có liên quan đến lâm sàng. Hơn nữa, ngay cả khi có đột biến MTHFR, cyanocobalamin vẫn có thể được chuyển đổi hiệu quả thành methylcobalamin, mặc dù tốc độ có thể chậm hơn. Cần thêm nghiên cứu để xác định liệu methylcobalamin có mang lại lợi ích đáng kể cho những người có đột biến MTHFR hay không. Một điều cần cân nhắc nữa là một số người cho biết họ cảm thấy tràn đầy năng lượng hơn hoặc trải nghiệm những lợi ích chủ quan khác khi sử dụng methylcobalamin so với cyanocobalamin.
Mặc dù những báo cáo mang tính giai thoại này khá thú vị, nhưng chúng không được hỗ trợ bởi bằng chứng khoa học mạnh mẽ. Có thể những khác biệt nhận thức này là do hiệu ứng giả dược hoặc các yếu tố khác không liên quan đến dạng vitamin B12. Cuối cùng, đối với hầu hết mọi người, cyanocobalamin là một lựa chọn an toàn, hiệu quả và giá cả phải chăng để ngăn ngừa và điều trị tình trạng thiếu hụt vitamin B12. Nó có lịch sử lâu dài về tính an toàn và hiệu quả, cùng với tính ổn định và hiệu quả về chi phí khiến nó trở thành một công cụ giá trị cho sức khỏe cộng đồng. Mặc dù các dạng vitamin B12 khác có thể có những lợi ích tiềm năng trong một số trường hợp cụ thể, cyanocobalamin vẫn là lựa chọn hàng đầu trong các chất bổ sung vitamin B12, mang lại sự hỗ trợ đáng tin cậy cho sức khỏe tối ưu. Bạn có biết, một số nghiên cứu cho thấy liều cao cyanocobalamin có thể hiệu quả tương đương với tiêm trong việc tăng nồng độ vitamin B12, ngay cả đối với những người có vấn đề về hấp thu. Điều này là do một phần vitamin B12 có thể được hấp thụ thông qua sự khuếch tán thụ động trong ruột non, tránh được nhu cầu về yếu tố nội tại. Methylcobalamin, tìm hiểu vai trò và lợi ích của nó. Hãy tưởng tượng một siêu anh hùng có sức mạnh tập trung vào sức khỏe thần kinh và sản xuất năng lượng. Về bản chất, đó chính là methylcobalamin, một dạng vitamin B12 đang nhận được sự chú ý đáng kể trong lĩnh vực sức khỏe và thể chất. Trong các chương trước, chúng ta đã thảo luận về tầm quan trọng của B12 nói chung. Bây giờ, chúng ta sẽ đi sâu vào methylcobalamin, khám phá điều gì làm nên sự độc đáo của nó và tại sao nó có thể là lựa chọn ưu tiên của một số người. Methylcobalamin là gì? Methylcobalamin là một trong những dạng vitamin B12 tự nhiên. Không giống như cyanocobalamin, chứa một phân tử cyanua cần được cơ thể chuyển hóa thành các dạng có thể sử dụng, methylcobalamin đã ở dạng hoạt tính sinh học. Điều này có nghĩa là nó sẵn sàng tham gia trực tiếp vào một số quá trình trao đổi chất nhất định mà không cần thêm bước chuyển đổi nào. Bạn có biết, từ methyl trong methylcobalamin dùng để chỉ một nhóm methyl, CH3, gắn vào phân tử cobalamin. Nhóm methyl này rất quan trọng đối với nhiều phản ứng sinh hóa trong cơ thể. Sinh khả dụng và hấp thu. Một trong những lập luận chính ủng hộ methylcobalamin là khả dụng sinh học được cho là vượt trội của nó. Sinh khả dụng đề cập đến tỷ lệ chất dinh dưỡng được hấp thụ từ chế độ ăn uống và được sử dụng cho các chức năng bình thường của cơ thể. Tiền đề rất đơn giản, nếu cơ thể bạn có thể hấp thụ và sử dụng chất dinh dưỡng hiệu quả hơn, bạn sẽ nhận được nhiều lợi ích hơn. Cuộc tranh luận về việc liệu methylcobalamin có sinh khả dụng cao hơn đáng kể so với cyanocobalamin hay không vẫn đang tiếp diễn. Một số nghiên cứu cho thấy methylcobalamin được lưu giữ trong cơ thể lâu hơn. Điều này có thể là do khả năng sử dụng trực tiếp của nó mà không cần chuyển đổi. Tuy nhiên, các nghiên cứu khác cho thấy tỷ lệ hấp thụ giữa hai dạng này tương đương nhau, đặc biệt là ở liều cao. Hãy xem xét phép so sánh này, hãy tưởng tượng vitamin B12 như một loại nhiên liệu cho xe hơi, cơ thể bạn. Cyanocobalamin giống như một loại nhiên liệu cần được tinh chế trước khi động cơ của bạn có thể sử dụng hiệu quả. Mặt khác, methylcobalamin giống như nhiên liệu đã được tinh chế mà động cơ của bạn có thể sử dụng ngay lập tức. Mặc dù cả hai loại nhiên liệu cuối cùng đều có thể cung cấp năng lượng cho xe, nhưng nhiên liệu đã được tinh chế đã loại bỏ một bước xử lý bổ sung. Hoạt động trực tiếp trong cơ thể. Methylcobalamin tham gia tích cực như một cofactor cho enzyme methionine synthase. Enzyme này rất cần thiết cho việc chuyển đổi homocysteine thành methionine. Đổi lại, methionine rất quan trọng cho quá trình tổng hợp protein và methyl hóa DNA, những quá trình thiết yếu cho chức năng tế bào và sức khỏe tổng thể. Nồng độ homocysteine cao có liên quan đến việc tăng nguy cơ mắc bệnh tim mạch và các vấn đề thần kinh. Bằng cách hỗ trợ trực tiếp quá trình chuyển đổi homocysteine thành methionine, methylcobalamin đóng vai trò quan trọng trong việc duy trì nồng độ homocysteine khỏe mạnh. Hơn nữa, methylcobalamin đóng vai trò trong quá trình tổng hợp S-adenosine, SEM, một hợp chất liên quan đến chức năng miễn dịch và điều hòa tâm trạng. SEM thường được gọi là chất cho methyl, vì nó cho các nhóm methyl cho các phân tử khác nhau trong cơ thể, ảnh hưởng đến một loạt các quá trình sinh học. Lợi ích tiềm năng cho chức năng thần kinh. Một lĩnh vực mà methylcobalamin nổi bật là hỗ trợ sức khỏe thần kinh. Các nghiên cứu cho thấy nó có thể hiệu quả hơn cyanocobalamin trong điều trị một số bệnh lý thần kinh, chẳng hạn như bệnh thần kinh ngoại biên, tổn thương thần kinh ở các chi. Điều này có thể là do nó tham gia trực tiếp vào quá trình chuyển hóa và tái tạo tế bào thần kinh. Bệnh thần kinh ngoại biên có thể gây ra các triệu chứng như tê, ngứa ran,
đau và yếu ở tay và chân. Tình trạng này thường liên quan đến bệnh tiểu đường, nhưng cũng có thể do các yếu tố khác gây ra như thiếu hụt vitamin, nhiễm trùng và các bệnh tự miễn. Một số nhà nghiên cứu đưa ra giả thuyết rằng khả năng cải thiện chức năng thần kinh của methylcobalamin bắt nguồn từ vai trò của nó trong quá trình hình thành vỏ myelin. Vỏ myelin là lớp bảo vệ bao quanh các sợi thần kinh, tương tự như lớp cách điện xung quanh dây điện. Tổn thương vỏ myelin có thể làm gián đoạn các tín hiệu thần kinh và dẫn đến các triệu chứng thần kinh. Methylcobalamin có thể giúp sửa chữa và duy trì lớp cách điện quan trọng này, do đó thúc đẩy chức năng thần kinh. Đối với những người gặp các triệu chứng liên quan đến thần kinh, methylcobalamin có thể là một phương pháp bổ sung vitamin B12 tập trung hơn, tiến sĩ Enya Sama, một bác sĩ thần kinh hàng đầu, giải thích. Methylcobalamin so với cyanocobalamin, nhìn nhận kỹ hơn. Cuộc tranh luận giữa methylcobalamin và cyanocobalamin thường tập trung vào khả dụng sinh học và các lợi ích sức khỏe tiềm năng của chúng. Dưới đây là một so sánh, sinh khả dụng, mặc dù cả hai đều được hấp thu tốt, một số người cho rằng khả năng sử dụng trực tiếp của methylcobalamin mang lại lợi thế nhỏ. Tuy nhiên, liều cao cyanocobalamin cũng có thể làm tăng nồng độ vitamin B12 một cách hiệu quả. Chuyển hóa, cyanocobalamin cần được chuyển hóa thành methylcobalamin hoặc adenosocobalamin, một dạng hoạt động khác của vitamin B12 trong cơ thể. Quá trình chuyển hóa này có thể kém hiệu quả hơn ở một số cá nhân, đặc biệt là những người có một số biến thể di truyền hoặc tình trạng sức khỏe nhất định. Sức khỏe thần kinh, bằng chứng mới nổi cho thấy methylcobalamin có thể hiệu quả hơn đối với các vấn đề liên quan đến thần kinh, có thể là do vai trò trực tiếp của nó trong quá trình chuyển hóa tế bào thần kinh. Độc tính, cả hai dạng này thường được coi là an toàn, ngay cả ở liều cao. Lượng vitamin B12 dư thừa thường được bài tiết qua nước tiểu. Chi phí, cyanocobalamin thường rẻ hơn methylcobalamin. Bạn có biết, cyanocobalamin ổn định hơn và có thời hạn sử dụng lâu hơn methylcobalamin, đó là lý do tại sao nó thường được sử dụng trong thực phẩm tăng cường và các loại thực phẩm bổ sung rẻ tiền hơn. Hãy xem xét tình huống sau. Sarah, một phụ nữ 60 tuổi, bị ngứa ran và tê ở chân. Bác sĩ nghi ngờ bà bị bệnh thần kinh ngoại biên do lượng đường trong máu tăng nhẹ. Sau khi xem xét trường hợp của Sarah, bác sĩ đề nghị bà dùng thử thực phẩm bổ sung methylcobalamin, cùng với việc thay đổi lối sống để kiểm soát lượng đường trong máu. Lý do là methylcobalamin có thể hỗ trợ sức khỏe thần kinh của bà tốt hơn. Chọn loại phù hợp với bạn. Quyết định giữa methylcobalamin và cyanocobalamin cuối cùng phụ thuộc vào nhu cầu và sở thích cá nhân. Các yếu tố cần xem xét bao gồm tình trạng sức khỏe của bạn, nếu bạn có các triệu chứng liên quan đến thần kinh, hoặc các tình trạng sức khỏe cụ thể, có thể làm giảm quá trình chuyển hóa vitamin B12. Methylcobalamin có thể là lựa chọn tốt hơn. Chế độ ăn uống của bạn, nếu bạn có chế độ ăn giàu thực phẩm tăng cường vitamin B12, cyanocobalamin có thể là đủ. Ngân sách của bạn, cyanocobalamin thường có giá cả phải chăng hơn. Khuyến nghị của bác sĩ, luôn tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi bắt đầu bất kỳ chế độ bổ sung nào. Điều quan trọng cần nhớ là cả methylcobalamin và cyanocobalamin đều là những dạng vitamin B12 hiệu quả. Dạng tốt nhất là dạng phù hợp nhất với bạn, tùy thuộc vào hoàn cảnh cá nhân và mục tiêu sức khỏe của bạn. Kết luận, methylcobalamin mang đến một phương pháp bổ sung vitamin B12 trực tiếp và có mục tiêu hơn, đặc biệt là cho sức khỏe thần kinh. Mặc dù vẫn còn nhiều tranh luận về tính ưu việt tổng thể của nó so với cyanocobalamin, nhưng việc hiểu rõ từng dạng sẽ giúp bạn đưa ra quyết định sáng suốt về sức khỏe của mình. Khi chúng ta tiếp tục khám phá các loại thực phẩm bổ sung, hãy nhớ rằng nhu cầu của mỗi người là khác nhau, và sự hướng dẫn cá nhân hóa từ các chuyên gia chăm sóc sức khỏe luôn vô cùng quý giá. Thân chào tạm biệt, mình hẹn các bạn vào những video kế tiếp. Daily Life Podcast, Anthony L.